Kính chào quý bà con, quý cô bác, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, thứ Hai ngày 11 tháng 5 năm 2026, chúng tôi tiếp tục cập nhật và phân tích nhanh tình hình giá chanh, giá hạnh tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long như Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ và Hậu Giang để bà con mình cùng tham khảo và nắm bắt thị trường. Thưa bà con, thời điểm hiện tại thị trường chanh miền Tây đang có biến động khá mạnh và diễn biến khó lường, đặc biệt là ở mặt hàng chanh bông tím. Theo ghi nhận thực tế tại nhiều địa phương, hoạt động xuất khẩu nông sản đang gặp nhiều trở ngại. Lượng xe và container tồn đọng tại cửa khẩu vẫn còn cao khiến tiến độ thông quan chậm hơn trước rất nhiều. Điều này đã ảnh hưởng trực tiếp đến sức mua của các kho và vựa chuyên đóng hàng xuất khẩu. Nhiều nơi hiện đã giảm công suất thu mua hoặc tạm thời ngưng nhận hàng, kéo theo giá nhiều loại nông sản đồng loạt đi xuống. Không riêng chanh, mà các mặt hàng như sầu riêng, mít Thái, mít indoor và nhiều loại nông sản khác cũng đang trong tình trạng giảm giá mạnh do đầu ra tiêu thụ yếu. Đối với chanh bông tím, đây hiện là mặt hàng chịu tác động rõ nhất từ thị trường xuất khẩu. Giá chanh tại miền Tây đã giảm sâu so với giai đoạn trước đó và đang ở mức thấp khiến nhiều nhà vườn lo lắng. Hiện nay, chanh bông tím hàng xô tại nhiều khu vực chỉ còn dao động khoảng 10.000 đến 11.000 đồng một ký. Trong khi đó, hàng đẹp lựa kỹ, hàng VIP hiện phổ biến ở mức khoảng 12.000 đến 13.000 đồng một ký. Nhìn chung, mặt bằng giá chanh bông tím hiện nay dao động quanh mức 11.000 đến 13.000 đồng một ký tùy từng khu vực và chất lượng hàng. So với thời điểm đỉnh giá trước đây từng vượt hơn 30.000 đồng một ký, giá hiện tại chỉ còn khoảng 1/3. Đây được xem là mức giảm rất mạnh chỉ trong thời gian ngắn. Ở góc độ thị trường, nguyên nhân lớn nhất vẫn đến từ việc đầu ra xuất khẩu chững lại. Khi sức mua từ các kho và doanh nghiệp giảm xuống, giá tại vườn lập tức bị ảnh hưởng rất nhanh. Ngoài ra, lượng hàng tồn trong dân hiện vẫn còn khá nhiều do sức tiêu thụ chậm hơn so với trước đây. Đối với mặt hàng hạnh xanh tại miền Tây, giá hiện vẫn đang dao động trong khoảng 5.000 đến 6.000 đồng một ký. Hàng đẹp, hàng VIP hiện khoảng 6.000 đồng một ký, còn hàng xô phổ biến quanh mức 5.000 đến 5.500 đồng một ký. Mặc dù chưa giảm mạnh như chanh bông tím, nhưng thị trường hạnh cũng đang có dấu hiệu chững lại và chưa có tín hiệu phục hồi rõ ràng. Riêng chanh không hạt bông trắng hiện vẫn giữ giá tốt hơn. Giá thu mua đối với hàng đẹp hiện dao động khoảng 15.000 đến 16.000 đồng một ký tùy khu vực. Có thể thấy chanh không hạt hiện đang có lợi thế hơn nhờ đầu ra tiêu thụ linh hoạt hơn và ít phụ thuộc vào xuất khẩu hơn so với chanh bông tím. Nhìn chung, thị trường nông sản miền Tây hiện nay đang chịu áp lực khá lớn từ tình hình xuất khẩu và logistics. Giá cả nhiều mặt hàng thay đổi nhanh và chưa có dấu hiệu ổn định trở lại trong ngắn hạn. Trong thời gian tới, nếu tình hình xuất khẩu được cải thiện và lượng hàng tồn tại cửa khẩu giảm xuống, thị trường có thể sẽ dần phục hồi trở lại. Bà con mình thời điểm này nên theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc kỹ thời điểm bán ra để hạn chế rủi ro và tránh bán tháo khi giá xuống thấp. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua chanh các loại tại một số khu vực các địa phương để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn chanh của nhà mình nhé. Giá chanh bông tím hôm nay. Chanh bông tím tại miền Tây hiện chỉ còn khoảng bằng 1/3 so với thời điểm đỉnh giá trước đây. Giá thu mua hiện tại. Hàng đẹp, hàng VIP khoảng 12.000 đến 13.000 đồng một ký. Hàng số khoảng 10.000 đến 11.000 đồng một ký. Mặt bằng giá chung dao động khoảng 11.000 đến 13.000 đồng một ký. Một số khu vực thực tế còn có thể thấp hơn từ 1.000 đến 2.000 đồng một ký. Chanh bông tím đang chịu áp lực giảm mạnh nhất do phụ thuộc nhiều vào xuất khẩu. Giá giảm sâu và đảo chiều nhanh chỉ trong thời gian ngắn. Giá hạnh xanh miền Tây. Giá hạnh xanh hiện dao động. Hàng đẹp, hàng VIP khoảng 6.000 đồng một ký. Hàng số khoảng 5.000 đến 5.500 đồng một ký. Mặt bằng giá chung tại Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ và Hậu Giang dao động từ 5.000 đến 6.000 đồng một ký. Giá hạnh hiện vẫn ở mức thấp và chưa có dấu hiệu phục hồi mạnh. Đây là mức giá thực tế thương lái thu mua tại vườn. Giá chanh không hạt bông trắng. Chanh không hạt bông trắng hiện dao động khoảng 15.000 đến 16.000 đồng một ký đối với hàng đẹp. Chanh không hạt hiện giữ giá tốt hơn chanh bông tím. Thị trường vẫn còn phụ thuộc nhiều vào đầu ra tiêu thụ và xuất khẩu. Thị trường nông sản miền Tây đang bước vào giai đoạn nhạy cảm khi hoạt động xuất khẩu chưa phục hồi ổn định, khiến áp lực tiêu thụ trong nước ngày càng gia tăng. Tình trạng ùn ứ container và lượng xe chờ thông quan kéo dài đã làm sức mua từ các kho, vựa và doanh nghiệp xuất khẩu suy giảm đáng kể, ảnh hưởng trực tiếp đến giá thu mua tại vườn. Trong nhóm các mặt hàng hiện nay, chanh bông tím là sản phẩm chịu tác động mạnh nhất do phụ thuộc lớn vào thị trường xuất khẩu,
khiến giá giảm sâu chỉ trong thời gian ngắn. Với diễn biến hiện tại, thị trường chanh và hạnh trong ngắn hạn được dự báo vẫn còn biến động phức tạp, phụ thuộc nhiều vào tiến độ thông quan hàng hóa và khả năng phục hồi sức mua từ các đối tác xuất khẩu. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh và chính xác những biến động mới nhất của thị trường nông sản để gửi đến bà con mỗi ngày. Xin cảm ơn quý bà con và quý anh chị đã dành thời gian theo dõi bản tin hôm nay. Chúc bà con thật nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.